Hành trình đến với Kyoto, viên ngọc quý của Nhật Bản, đưa bạn vào một thế giới kỳ diệu, nơi có những ngôi đền cổ kính, những lễ hội rực rỡ và nền ẩm thực tinh tế lâu đời, tạo nên một bức tranh mang đậm văn hóa Nhật Bản. Đi dọc theo những con phố, đắm mình trong không khí, cứ ngỡ như mình lạc vào thế giới truyện tranh, nơi mọi khoảnh khắc đều tràn đầy phép màu đang chờ đón bạn. Hello mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh du lịch của Tirasu. Ở tập này, chúng ta hãy cùng nhau khám phá Kyoto nhé! Như các bạn cũng đã thấy, hiện tại nhà Sữa đang có mặt tại chùa Thanh Thủy, hay còn gọi là Kiyomizu-dera, là một trong những ngôi chùa nổi tiếng nhất ở Kyoto, Nhật Bản. Được xây dựng vào thế kỷ thứ 8, chùa nổi bật với kiến trúc gỗ độc đáo và khung cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp xung quanh. Điểm đặc biệt của chùa là sân đài nhìn ra thung lũng, nơi du khách có thể chiêm ngưỡng cảnh sắc thay đổi theo mùa, từ hoa anh đào nở rộ đến lá đỏ rực rỡ. Dạo một vòng chùa xong rồi thì bà Sữa cảm thấy là khát nước quá và dụ ba mẹ đi mua kem. Kem ở Nhật Bản, loại gì mùi gì nó cũng ngon hết mọi người ơi. Cái kem dâu, ngon kiểu của kem dâu. Kem matcha ngon kiểu của matcha. Bị ghiền đó mọi người ơi, nhà Sữa ngày nào cũng phải ăn một cây mới chịu nổi. Mà kem của Nhật đâu có rẻ đâu, từ 500 yên tới 800 yên là cũng gần 100.000 một cây rồi. Nói chung đi Nhật tốn quá tốn, gặp cái gì cũng muốn ăn, gặp cái gì cũng muốn thử và mua về. Thôi quay lại chủ đề chính thì hiện tại nhà Sữa đang đứng ở phố cổ Gion, chuẩn bị viếng thăm chùa Nghìn Cột Fushimi Inari. Ngôi đền này thì cách chùa Thanh Thủy lúc nãy khoảng 10 cây số, do đó tụi mình di chuyển bằng tren. Tren ở Nhật phức tạp khó vậy thôi, chứ đi riết cũng quen à mọi người ơi. Nói về Fushimi Inari Taisha là một trong những đền thờ nổi tiếng nhất ở Kyoto, nổi bật với hàng nghìn cánh cổng torii đỏ rực rỡ, được xây dựng từ thế kỷ thứ 8. Đền thờ này tôn vinh Inari, thần bảo trợ cho nông nghiệp và thương mại. Điểm đặc biệt của Fushimi Inari là con đường dài dẫn lên đỉnh núi Inari, nơi bạn sẽ đi qua hàng loạt cổng torii được quyên góp bởi các cá nhân và doanh nghiệp. Mỗi cổng đều khắc tên của người tặng, tạo nên một không gian linh thiêng và sống động. Khung cảnh tuyệt đẹp của đền thờ kết hợp với thiên nhiên xung quanh mang đến trải nghiệm khám phá kỳ thú, đặc biệt khi ánh sáng xuyên qua những cánh cổng tạo nên những hiệu ứng về ánh sáng huyền ảo. Fushimi Inari không chỉ là một địa điểm du lịch mà còn là nơi để tìm hiểu về văn hóa và tín ngưỡng Nhật Bản. Đây là một địa điểm nhất định phải đến khi viếng thăm Kyoto, do đó lượng du khách đổ về đây rất là đông. Các bạn nên đến vào khoảng thời gian từ 6 giờ tới 8 giờ sáng thì sẽ chụp được nhiều hình đẹp nhé. Theo mình thấy thì không nên mặc kimono ở đây để chụp hình vì rất là đông luôn. Ngoài ra thì các bạn còn phải leo những con dốc như thế này với bộ đồ kimono bó sát. Trời ơi, chắc là mệt dữ lắm. Tùy hết dung lượng chưa lên tới đỉnh. Quán cà phê à.
Sữa, đi lại mẹ nè. Đẹp nè, chụp ảnh không? Đứng đây chụp. Đừng nói để mẹ chụp hình. Chạm nhẹ vô. Thấy không? Có Totoro nè. Wow, đẹp quá. Wow. Vô diện nè. Ôi ôi dễ thương quá Sương ơi. Ý, con Totoro đó nè Sữa. Ba chụp giùm mẹ đi. Có nút qua bấm chụp đó. Đấy. Trời ơi, cái gì đó. Đi một hồi đói quá trời đói, nhà Sữa ghé vào một quán gyukatsu ở trong phố cổ. Quán được đánh giá 4.9 sao và rất đông, nhưng chỉ phục vụ một lượng người nhất định, nên mọi người cần phải ghi tên và chờ xếp hàng nhé. Thì gyukatsu là một món ăn đặc sản nổi tiếng của Kyoto, nổi bật với thịt bò được chiên xù bên ngoài và giữ nguyên độ ẩm, độ mềm mọng bên trong. Món này thường được phục vụ với cơm, rau sống và nước sốt đặc biệt, tạo nên sự hòa quyện giữa hương vị và kết cấu. Điểm đặc biệt của gyukatsu là cách chế biến độc đáo. Thịt bò được cắt thành lát dày, sau đó được phủ lên một lớp bột chiên giòn và chiên nhanh trong dầu nóng, giúp giữ lại độ ẩm tự nhiên của thịt. Người thưởng thức có thể tự chiên thêm thịt trên một chiếc chảo nóng để đạt được độ chín mong muốn. Ở đây có một món cực kỳ nổi tiếng nữa, đó chính là bia matcha. Mọi người nhất định phải thử nhé. Cùng với đây rồi. Nữa hả? Chỗ nào cũng có đó. Ăn uống xong vậy đó mà buổi chiều tụi mình lại tiếp tục đói và đi kìm đồ ăn, thì gần đó có chợ Nishiki Market. Chợ Nishiki là một trong những điểm đến không thể bỏ qua khi đến Kyoto. Nằm ở trung tâm thành phố, chợ dài khoảng 400 mét và được biết đến như nhà bếp của Kyoto. Tại đây bạn sẽ tìm thấy hàng trăm cửa hàng và quầy bán thực phẩm, từ rau củ tươi, hải sản đến các món ăn đặc sản như tsukemono, dưa muối, wagashi, bánh ngọt truyền thống và sake. Không khí tại chợ luôn nhộn nhịp sôi động với những âm thanh của những người bán hàng và mùi hương thơm ngon từ các món ăn. Là một tín đồ của sashimi tươi sống thì nhìn thấy những con cá hồi, cá ngừ cắt xẻ tại chỗ như vậy thì không thể không mua. Cực kỳ tươi và ngon luôn mọi người ơi. Tuy nhiên món mà nhà Sữa muốn ăn khi ghé chợ chính là king crab. Con king crab này có giá khoảng 12.000 yên và phí chế biến vào khoảng mấy trăm yên đó mình không nhớ. Đối với king crab thì mình khuyên mọi người nên chế biến theo phương thức là luộc hoặc hấp sẽ giữ được độ ngọt tự nhiên của thịt cua. Tuy nhiên ở quán này chỉ có một phương thức là nướng thôi, cho nên tụi mình cũng phải chấp nhận ăn. Tuy nhiên khi trực tiếp ăn thử king crab nướng
thì tụi mình cũng hơi bất ngờ vì quán nướng rất vừa phải, không làm khô thịt và vẫn giữ được độ ngọt tự nhiên của thịt cua, pha lẫn tí mặn mặn của nước biển. Đâu đó còn vương vấn mùi khói nhẹ từ quá trình nướng. Nói chung là tuyệt vời luôn đó mọi người ơi. Một con kinh ráp như vậy mà 3 đứa ăn vẫn thấy no bụng. Cái càng gì đâu mà nó chắc thịt, to ụ, ăn không thở nổi. Một cầm đi. Bốn cái con. Ba để dành cho con đó. Bóc ra. Ăn no cái bụng trùng cái da mắt, nhà sữa Bắc Hàm Shinkansen để về khách sạn nghỉ ngơi. Ngày mai sẽ là một ngày rất quan trọng trong lịch trình. Cầu mong là trời đừng có mưa. Sữa nhìn ngoài kìa. Ông đi đâu nè? Thôi con ngồi yên đi, chú kêu con lên ghế ngồi yên đó. Con nhìn ra ngoài cửa đi, ngắm cảnh. Quay về. Quay quay nè, Quay quay cái này nè. thấy rồi. Ôi, nhìn chắc. Ngày thứ 5 ở Kyoto, tụi mình quyết định thuê kimono mặc dạo quanh rừng trúc Arashiyama. Các tiệm xung quanh đây đều khá đông người đứng xếp hàng, một phần vì mặc kimono rất tốn thời gian vì không thể tự mặc được, một phần vì các đoàn hay ghé đây thuê nữa. Nhà mình may mắn vào được một tiệm xinh xinh, không đông lắm, nhưng vẫn phải chờ tới lượt nhé. Giá kimono ở đây dao động từ loại thường 5.000 yên một bộ đến 30.000 yên một bộ. Phụ kiện như ren, dây buộc bụng, túi xách có giá từ 1.000 đến 5.000 yên tùy loại. Có thêm dịch vụ trang điểm và chụp ảnh nếu các bạn có nhu cầu. Nhà sữa thuê 3 bộ, cũng cơ bản thôi, 2 túi xách nữa, khoảng 20.000 yên không make up. Đi lẹ để cưỡi lẹ, chứ mặc xiết cái bụng muốn xỉu. Bà sữa chọn cho mình một bộ hoa Sakura xinh chưa nè. 2-3 con ảnh còn được ăn sáng, chứ mẹ làm nhịn đói luôn.
à, không có quay con đâu. Đoạn này đẹp nè. Con đi gặp con, đi với mẹ đi. Đây ba quay mẹ mà. Để vào khu vườn hoa trước thì mọi người cần phải mua vé, và từ đây sẽ có lối đi đến rừng trúc Arashiyama. Còn nếu các bạn muốn đi riêng rừng trúc thì các bạn không cần phải mua vé nữa nhé. Và mình sẽ có một cái lối đi khác, không đi qua khu vườn. Nói chung thì vé ở đây cũng khá là rẻ, và nó cũng không đông lắm như là đi thẳng trực tiếp tới rừng trúc. Khu vườn này có tên là Garden of Hundred Flowers, hay còn gọi là vườn trăm hoa, là một khu vườn nổi tiếng với sự đa dạng của các loài hoa. Nằm trong một ngôi đền, nơi đây mang đến không gian yên tĩnh và thư giãn. Du khách có thể thưởng thức vẻ đẹp của hoa anh đào vào mùa xuân và hoa cúc vào mùa thu, cùng với hàng trăm loại hoa khác đang đua nhau khoe sắc. Anh đang quay em nha. Đặc biệt, ở đây có cả một vườn hoa anh đào rũ, Shide Sakura. Vẻ đẹp của Shide Sakura nằm ở những cành hoa mềm mại rủ xuống như những dòng nước, tạo nên cảnh tượng thơ mộng và lãng mạn. Hoa có màu hồng nhạt, nở rộ thành từng chùm, tạo nên một bức tranh tuyệt đẹp khi chúng bung nở. Khi gió thổi nhẹ, những cánh hoa như những bông tuyết bay lả tả, mang đến cảm giác thanh bình và dịu dàng. Đi hết khu vườn, các bạn sẽ đến rừng trúc Arashiyama, là một điểm đến nổi tiếng ở Kyoto, nổi bật với những hàng trúc xanh mướt tạo nên không gian yên bình và huyền bí. Đi dạo trong rừng, du khách sẽ cảm thấy âm thanh gió xào xạc qua các thân trúc và ánh nắng mặt trời len lỏi giữa các cây.
Công nhận là rừng trúc và những khu vườn ở đây đều rất là đẹp. Tuy nhiên thì mình đã nhấn mạnh lại rằng ở đây cực kỳ đông. Và nếu muốn đầu tư cho một bức ảnh cực kỳ lung linh thì mọi người nên đến đây vào khoảng từ 6 giờ đến 7 giờ sáng nhé. Đây nè. Trời ơi, cởi được bộ đồ kimono ra như trút được hàng ngàn tấn sắt. Đi ăn thôi. Cây sedan cá hồi, thêm một cái trứng cút, thịt màu đỏ óng óng ánh. Mình có thể ăn hết 2 tô đó. Ăn no cái bụng cũng đã đến lúc đi ngủ. Thì tụi mình bắt tàu Shinkansen từ Kyoto về tới Osaka. Khách sạn mình thuê có tên là Ebisu, nằm dưới gần chân tháp Tutankhamun của Osaka. Tháp Tutankhamun là một biểu tượng nổi bật của thành phố Osaka, được xây dựng vào năm 1912 với chiều cao 103 m. Tháp mang kiến trúc độc đáo kết hợp giữa phong cách phương Tây và Nhật Bản. Tụi mình check-in khách sạn và gửi hành lý, sau đó đi bộ một vòng quanh chân tháp để tìm một quán sashimi gần đó và thưởng thức sashimi của Osaka, xem nó có khác gì với sashimi của Tokyo không nhé. Ở quán ăn này, khi ngồi vào bàn thì mặc định các bạn đã phải tốn 300 yên cho một người vì chi phí dịch vụ, đồ uống, khăn tay và các dịch vụ khác. Bỏ miệng luôn. Trời ơi, nó ngon. Ngon quá ha. Cậu bóc ăn hết luôn nha, cậu ăn được hết mọi thứ luôn á, toàn bún trứng nữa nè. Đây là nước gì đấy cho nước cam quýt. Nè, nước này là nước chấm nước đi. Cắn nha. Trời ơi, nó ngon. Coi chừng dính cái giường của mẹ nha. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video của Nhà Sữa. Hy vọng video này mang đến cho các bạn những trải nghiệm thú vị về vùng đất tuyệt đẹp Kyoto. Hẹn gặp lại các bạn trong hành trình kế tiếp ở Osaka, nơi chúng ta sẽ khám phá thêm nhiều điều tuyệt vời khác. Hãy like, share và subscribe kênh nhé để không bỏ lỡ những video thú vị tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ.